Làm lớp trưởng phải đánh số khổ thật đấy. Ngủ một giấc vậy. What the fuck? Tôi đang ở chỗ quái quỷ nào đây? Bạn bè của tôi sao lại nhìn như lũ mọ thế này? Hết ra bọn điên rồi, bố mày lớp trưởng ơi! Chuyện gì đang xảy ra ở ngôi trường này vậy? Kìa Diệp, Dũng, Thế Anh, Huyễn, Đức, Nam, Tiến. 12A2 của tôi tại sao lại ra nông nỗi này? Tất cả đều trở thành zombie hết rồi. Mình phải rời khỏi đây. Dừng lại! Kêu! Nhanh lên mày! Đứng dậy! Tao với mày bảo một cách phải ra được khỏi đây! Ngôi trường này không còn là của mình nữa rồi! Nhanh lên! Còn vài mới đã tới cổng trường rồi! Nếu bạn bè của chúng ta đều trở thành zombie, bạn sẽ làm gì? Trường học sẽ trở thành chiến trường, hay bạn sẽ tìm cách để giúp họ trở lại với hình dạng con người? Cuối cùng, sau bao nỗ lực, họ cũng đã tìm ra cách để cứu bạn của mình. Và cách đó chính là When I was 16, my father said, you can do anything you want with your life. You just have to be willing to work hard to get it. That's when I decided, when I die, I want to be remembered for the life I lived, not the money I made. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me these are the nights that never die. My father told me light a fire they can't put out, carve your name into those shining stars. He said go venture far beyond the shores, don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid I heard him say, when you get older your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me
father told me. Anh và tôi thật ra gặp nhau và quen nhau cũng đã được mấy năm, mà chẳng có chi hơn lời hỏi thăm rằng giờ này đã ăn sáng chưa, ở bên đây nắng hay mưa. Anh và tôi thật ra mải mê nhìn lên nhau, và không một ai nói nên câu rằng người tôi đang nhớ anh và anh có nhớ tôi không. Tôi từ lâu đã thích anh rồi, chỉ mong hai ta thành đôi. Anh nhà ở đâu thế? Cứ tới lưu trong tim tôi chẳng nhớ đường về à? Cứ khiến cho tôi ngày đêm phải khóc rồi cười vì nhớ một người, khiến trái tim tôi lâu nay từng từ về anh đấy. Chỉ muốn anh có thể nghe được hết tâm tư này, nhưng lại sợ anh từ chối, muốn nói rồi lại thôi. Nên anh và tôi vẫn thế, ấp úng mấy câu thương nhau nhưng không nói gì. Nên anh và tôi vẫn thế, vẫn chẳng thể đi bên nhau cùng chung lối về. Thật buồn ghê. Nên anh và tôi vẫn In the past, in the school, there's a boy very fond of fighting. One day, he wanted to prove his talent, should have made an appointment to fight. He is very strong, going like a hero. Your friends are scared. He rushed in the crowd. Each stick swung up and one fell. He alone took down more than a dozen people. Look at him like Thanos is fighting the Avengers. As a true hero. After the party is defeated, they were wrong and they kneeled down before him. He was cold,